Trên phim Như Ý không chịu uống thuốc, còn trên nguyên tác thì tự kết liễu để vạch trần về Yến Uyển. Để lại phía sau lưng Yến Uyển là tiếng động khóa thâm cung tầng tầng lớp lớp. Như Ý biết rõ thân thể của mình, ngày qua ngày đều ho khan, cơ hồ muốn hao hết sức khỏe và tinh khí của nàng. Như Ý đứng lên, đi đến chiếc thùng cũ kỹ, mở chiếc thùng lấy ra một chiếc khăn thêu đóa hoa nhỏ. Nàng cũng không do dự, đốt lên một ngọn nến ngay ban ngày, đem khăn tay đi đốt. Ngọn lửa cuốn thật mau, liếm mềm mại chiếc khăn tay, rất nhanh hóa thành tro tàn. Sắc mặt Như Ý bình tĩnh như mặt nước. Lăng Vân Triệt, cả đời này của ta chỉ có thể cảm ơn Khanh, cũng chỉ có như thế mà thôi. Ta cầu nguyện cho Khanh đi đến được nơi nào đó bình an hỷ nhạc, phúc trạch nhất thế. Dung Bội lạnh nhạt nhìn nàng thiêu chiếc khăn tay, sau đó đem tro tàn ra sau đình viện mà đổ đi. Như Ý nghe thấy thanh âm của mình rõ ràng mà quyết tuyệt, thúc giục Dung Bội, mau. Dung Bội không khóc, lấy ra trong tay áo một cái chủy thủ nho nhỏ đưa cho Như Ý. Nàng giơ chủy thủ lên, không nói gì, nhẹ nhàng mỉm cười tự nhiên. Nàng nhìn Dung Bội thấp giọng nói, ta chết đi thì ngươi hãy đi đi. Dung Bội nếu có thể ra ngoài thì nhất định phải sống thật tốt. Dung Bội gật đầu nói, nô tỳ hầu hạ nương nương ra đi. Như Ý than nhẹ, ưu tư thật nhiều. Không biết sau này có thể bảo toàn được vĩnh cơ của ta hay không nữa đây. Dung Bội gật đầu, thần sắc kiên định mà an bình. Như Ý mỉm cười, không chút lưu luyến. Nàng hướng chủy thủ vào ngực, động tác rất nhanh, lực đao rất mạnh, chỉ cảm thấy ngực thâm lạnh, cũng không có nhiều máu tràn ra. Như Ý ngẩng mặt nhìn ánh nắng ngoài cửa sổ, bỗng nhiên sinh ra ý niệm hắn tươi cười chờ nàng, chậm rãi bước đến gần. Nàng không nhớ rõ đó là chuyện khi nào, là chuyện cũ hay chỉ là hư ảo mờ mịt. Như Ý nhẹ nhàng cười rồi đau đớn ngừng thở. Dung Bội vẫn quỳ gối bên cạnh Như Ý, trên mặt không chút bi thương. Nàng thấy Như Ý hơi ngửa đầu ra ngoài điện, nụ cười nhu hòa. Nàng chỉ nhắm nửa mắt, không biết có phải lảng tránh ánh nắng tháng 7 hay là muốn hưởng thụ nó. Dung Bội nghĩ nhắm nửa mắt như vậy là chết không nhắm mắt, nhất định oán hận dài lâu. Dung Bội nghĩ lấy cây kéo Như Ý thường dùng đặt ở trên kệ. Nàng không chút do dự, đâm vào đường ngang ở cổ mình. Có máu đỏ tươi phun tung tóe. Nàng thấp giọng nói, nô tỳ đến với nương nương. Trong đầu nàng luôn nhớ cái ngày mà Như Ý dừng lại gặp nàng. Lúc đó nàng chỉ là một nô tỳ đê tiện ở Viên Minh Viên bị sai dịch rất nhiều năm, chịu nhiều roi vọt và lăng nhục. Là Như Ý từ trên kiệu nhìn xuống nàng, đem nàng từ bụi rậm lầy lội lên nơi này. Bất quá nàng cũng chỉ là nô tỳ, chỉ có thể dùng cái chết mới báo đáp được ân huệ đó. Một khắc kia trong Dực Khôn Cung thật sự im lặng, hơi thở của sinh mệnh cũng đều yên lặng, không nghe thấy tiếng người. Hải Lan vội vàng đẩy cửa chạy đến liền kêu hai tiếng, tỷ tỷ. Tin Như Ý chết rơi vào trong dưỡng tâm điện, lúc hoàng đế mới ngủ trưa dậy. Đám tần phi má lúm đồng tiền như hoa, dịu ngoan hầu hạ hắn đứng dậy. Hắn chạm vào khuôn mặt của nữ nhân kia, nhưng lại không thể nhớ tên nàng. Nhưng đừng lo, chỉ cần trẻ tuổi, mới mẻ, thân thể non mềm đều có thể khiến hắn yêu thích. Huống chi nữ tử này có ý cười phong phú, đối với hắn luôn vĩnh viễn nở rộ. Mặt hắn dễ dàng hái. Là Tiến Trung tiến vào bẩm báo, hắn nói, Dực Khôn Cung nương nương tự sát. Không biết sao hoàng đế vẫn nhớ ngữ điệu khi đó của Tiến Trung. Nữ tử tự sát vào hắn, nũng nịu nói, ai da, chết cũng không lựa được ngày, thật sự chết rồi mà cũng không làm cho người ta an bình. Vì là thái giám ân sủng của hoàng đế, nên Tiến Trung cười làm lành, tiểu chủ nói đúng, chúng ta nên thỉnh Bảo Hoa Điện đến làm tràng pháp sự mới tốt. Hoàng đế không nói gì. Trong tim hắn có một trận đau đớn thâm thúy, xuất hiện vô số ý niệm trong đầu. Nàng ta đã chết,
Nàng ta thật sự đã chết rồi sao? Đi trước hắn như vậy sao? Không có nửa phần lưu luyến, nàng ta không nguyện cùng hắn sinh sống ở trong Tử Cấm Thành sao? Ý niệm như vậy khiến hắn đau đớn, hắn khó nén đáy lòng, lại càng không thể tránh né đau đớn. Nàng kia vẫn nói oanh oanh oán giận. Tiễn Trung nói, Hoàng thượng, mong Hoàng thượng thỉnh chỉ nên xử trí thế nào ạ? Hắn hỏi, người Dực Khôn Cung vì sao lại tự sát? Gọi Dung Bội đến đây, trẫm có vài điều muốn hỏi. Tiễn Trung hơi chần chừ rồi nói, Dực Khôn Cung nương nương mắc chứng lao đã lâu nên tuyệt vọng, về phần Dung Bội đã đi theo chủ mình. Hoàng đế hơi há miệng thở dốc, thở dài nói, nàng ta đi cũng không có cô đơn. Bên người nữ tử ngữ khí khinh tiếu, tỏ vẻ khinh thường rõ ràng. Ô Lạc Na Lập Thị hành động điên mê, bệnh tình ngày kịch, chợt tạ thế, thật sự có phúc nông cạn, Hoàng thượng chớ vì nàng thương tâm. Thương tâm sao? Đương nhiên là có rồi, nhưng hắn không quen thể hiện ra bên ngoài. Tiễn Trung tiến lại gần, cung kính xin chỉ thị. Hoàng thượng, Dực Khôn Cung nương nương tự sát, không biết tai nghi nên xử trí thế nào. Nàng kia còn lải nhải, nghĩ là ỷ vào sủng hạnh của hoàng đế, càng thêm làm càng. Hoàng thượng, Tần Phi tự sát là tội lớn, Ô Lạc Na Lập Thị đã công nhiên làm nhục hoàng thượng rồi ạ. Hoàng đế không kiềm chế được, quát khẽ nói, lui xuống đi. Nàng kia giật mình, không biết phải phản ứng ra sao, nhìn thấy hoàng đế lạnh lùng mới thấy sợ hãi, cũng không dám khóc thành tiếng, lui thân chạy thật nhanh ra ngoài. Chuyện này xảy ra ngoài ý muốn, ngay cả Tiễn Trung cũng không nghĩ đến, hắn chỉ thể nhắm mắt nghe hoàng đế phân phó. Hoàng đế im lặng một lát rồi mở mắt ra, đáy mắt ửng đỏ, giọng có chút khàn khàn. Ô Lạc Na Lập Thị, nàng ấy nhất định không muốn làm hoàng hậu của trẫm. Tiễn Trung lập tức nói, vậy tang nghi sẽ như thế nào ạ? Ánh mắt hoàng đế không biết nhìn nơi nào. Thôi, tang nghi lấy chi lễ hoàng quý phi mà làm, Vĩnh Cơ đâu, đưa Vĩnh Cơ trở về chịu tang, tiễn nàng ấy đến đoạn đường cuối cùng. Hắn suy nghĩ một lúc còn sống nàng ấy cùng Thuần Huệ hoàng quý phi có mối giao hảo, nên hãy chôn hai nàng ấy cùng nhau đi. Tiễn Trung đáp ứng, đang muốn rời đi, hoàng đế bỗng nhiên gọi hắn lại. Trước khi Dực Khôn Cung tự sát, có gặp qua người nào không? Tiễn Trung do dự một lát, cười làm lành nói, Hoàng thượng, có hoàng quý phi đưa ít vật bổ đến thăm Dực Khôn Cung nương nương, ngoài ra không có ai khác. Hoàng đế không lên tiếng, lại thấy rõ ràng trong ánh mắt Tiễn Trung có nét do dự. Trẫm biết rồi, Du Phi cùng Ô Lạc Na Lập Thị thân cận, mọi việc tang nghi đều giao cho nàng ấy xử trí đi. Tiễn Trung chấn động lập tức nói, dạ, nhưng Du Phi nương nương vừa mới có tang không lâu, chỉ sợ lực bất tòng tâm, trong cung chủ sự vẫn là hoàng quý phi. Hoàng đế tựa như không kiên nhẫn, Du Phi nếu không được, còn có Dĩnh Phi đi đến giúp đỡ, truyền chỉ phong Dung Tần lên làm Dung Phi, hưởng chi lễ quý phi, cùng Du Phi chiếu cố Vĩnh Cơ. Tiễn Trung liên tục vâng dạ, lui ra ngoài cho người đi làm. Hoàng đế không nói được lời nào, chỉ là nhìn bóng dáng Tiễn Trung. Giây lát sau, hắn phân phó thái giám bên cạnh nói, đi gọi Lý Ngọc về cho trẫm, trẫm muốn hắn hầu hạ.